Có bao giờ sau một ngày làm việc kiệt quệ, bước chân về đến nhà, bạn tự vấn bản thân, sống tốt, sống bao dung thực sự là một cái tội trong thời đại này sao? Đừng vội tắt máy. Nếu bạn vừa trở về nhà với một bờ vai trĩu nặng, áp lực công việc và một trái tim đầy tổn thương vì sự bất công, video này là dành riêng cho bạn. Từ thuở ấu thơ, chúng ta đều được nuôi dưỡng bằng những câu chuyện cổ tích ngọt ngào, nơi cái thiện luôn chiến thắng cái ác và triết lý ở hiền gặp lành trở thành kim chỉ nam cho cách hành xử của con người. Chúng ta tin rằng chỉ cần bản thân sống tử tế, biết nhường nhịn, không làm điều khuất tất và luôn nghĩ cho người khác thì cuộc đời sẽ mỉm cười, số phận sẽ an bài cho ta một lối đi bằng phẳng, an yên. Thế nhưng khi bước chân vào dòng đời vạn biến, thực tế tàn nhẫn lại dội những gáo nước lạnh vào niềm tin ngây thơ ấy. Đã bao giờ bạn nhìn quanh và tự hỏi, tại sao có những người cả đời hiền lành, chưa từng dám làm tổn thương một chiếc lá, lúc nào cũng nhận phần thiệt về mình, vậy mà giông bão cứ hết lần này đến lần khác gõ cửa nhà họ. Họ hết bị phản bội trong tình cảm, lại gặp trắc trở trong công việc, thậm chí phải gánh chịu những mất mát tai ương từ trên trời rơi xuống. Nỗi đau đớn lớn nhất của người lương thiện không chỉ là những tổn thương vật chất hay thể xác mà họ phải chịu đựng, mà chính là sự đổ vỡ của niềm tin bên trong. Đứng trước những nghịch cảnh trớ trêu, đối diện với những kẻ gieo ác nhưng vẫn sống nhởn nhơ, trong lòng người tốt không tránh khỏi những đợt sóng ngầm oán hận và hoài nghi. Họ bắt đầu tự vấn bản thân trong những đêm dài thanh vắng, chẳng lẽ mình đã sai rồi sao? Sống tốt, sống thẳng thắn và bao dung thực sự là một cái tội trong thời đại này. Cảm giác bất công ấy giống như một loại axit gặm nhấm tâm hồn, khiến họ mệt mỏi, kiệt quệ và có đôi lúc muốn buông xuôi, muốn vứt bỏ sự tử tế để sống ích kỷ như bao người khác. Họ rơi vào trạng thái cô độc lạc lõng, cảm thấy vũ trụ này dường như đang quay lưng lại với những nỗ lực sống đẹp của mình. Nhưng hãy dừng lại một chút để lắng nghe, bởi vì đằng sau những nghịch cảnh tưởng chừng như vô lý ấy, cuộc đời luôn vận hành theo những mật mã và bài học sâu sắc mà mắt thường của chúng ta không dễ dàng nhìn thấu ngay được. Tại một ngôi làng nhỏ, có anh chàng người tiều phu tên là Minh. Minh nổi tiếng là người hiền lành, chăm chỉ, ai nhờ việc gì cũng giúp, chẳng bao giờ biết từ chối hay tranh giành với ai. Khi trong làng có nạn đói, anh sẵn sàng nhường nửa số gạo ít ỏi của gia đình mình cho nhà hàng xóm. Thế nhưng, cuộc đời của Minh lại là một chuỗi những truân chuyên. Năm ngoái, ngôi nhà tranh của anh bị một trận hỏa hoạn thiêu rụi. Năm nay, người vợ Tào Khang của anh lại lâm bệnh nặng, tiền bạc tích góp bấy lâu nay đều đổ dồn vào thuốc thang, nhưng bệnh tình vẫn không mấy thuyên giảm. Lúc lâm vào đường cùng, Minh đến gõ cửa những nhà mình từng giúp đỡ để vay một ít tiền, nhưng thứ anh nhận lại chỉ là những cái lắc đầu lạnh lùng. Thậm chí có người còn đóng sầm cửa lại vì sợ anh không có khả năng trả. Đêm đó, Minh ngồi thẫn thờ bên hiên nhà đổ nát dưới cơn mưa tầm tã. Nhìn người vợ đang ho sặc sụa trên giường bệnh, anh bật khóc nức nở trong sự bất lực và uất nghẹn. Một nỗi oán hận dâng lên trong lòng, anh ngửa mặt lên trời cay đắng hỏi: "Ông trời ơi, tôi cả đời tôn kính thần Phật, ăn ở ngay lành, chưa từng làm hại một con kiến. Tại sao nỡ đẩy gia đình tôi vào bước đường cùng thế này? Chẳng lẽ kẻ ác thì sống thảnh thơi, còn người tốt như tôi lại phải chịu trăm bề khổ nhục?" Câu hỏi của Minh cũng chính là tiếng lòng xé tâm can của biết bao con người lương thiện ngoài kia, khi họ cảm thấy sự tử tế của mình bị cuộc đời chà đạp và phản bội. Phần 2 giờ 3 phút, sự thật vì sao người tốt lại thường gặp nhiều nghịch cảnh. Để lý giải cho câu hỏi lớn này, chúng ta cần bóc tách vấn đề dưới nhiều góc nhìn, từ tâm lý học, hành vi đời thường cho đến quy luật nhân quả sâu xa của vũ trụ. Sự thật đầu tiên nằm ở chỗ người lương thiện thường thiếu một màng lọc để bảo vệ chính mình. Trong thực tế, lòng tốt mà thiếu đi lý trí, sự tỉnh táo và năng lực tự vệ thì rất dễ biến thành sự nhu nhược. Người quá tử tế thường có xu hướng bao dung vô điều kiện. Họ luôn tìm lý do để biện minh, tha thứ cho lỗi lầm của kẻ khác, ngay cả khi đối phương cố tình chà đạp lên giới hạn của họ. Họ sợ người khác buồn, sợ bị đánh giá là ích kỷ, nên chẳng bao giờ biết nói câu từ chối, cứ âm thầm gánh vác cả những trách nhiệm không thuộc về mình. Sự thật trần trụi là khi bạn quá dễ dãi và không có lề lối rõ ràng,
bạn đang vô tình phát ra một tín hiệu cho thế giới biết rằng tôi là người dễ bị tổn thương và bạn có thể đối xử với tôi thế nào cũng được. Khổ đau lúc này không phải do ông trời bất công, mà do chính chúng ta đã không biết cách thiết lập một ranh giới lành mạnh để bảo vệ năng lượng của bản thân. Sự thật thứ hai được giải thích dưới góc nhìn của quy luật nhân quả và sự chuyển hóa năng lượng. Cuộc đời của một con người không đơn thuần chỉ gói gọn trong vài mươi năm ở hiện tại, mà là một dòng chảy liên tục qua nhiều thế hệ, nhiều giai đoạn năng lượng khác nhau. Người đời nay sống lương thiện nhưng vẫn gặp khổ đau. Có thể họ đang trong giai đoạn chiêu cảm và chuyển hóa những món nợ cũ từ quá khứ. Nghịch cảnh xuất hiện giống như một bài toán bắt buộc phải giải, một khoản vay đến kỳ phải trả. Khi người lương thiện đón nhận những biến cố này bằng một tâm thế bình thản, không oán hận, không dùng cái ác để trả đũa cái ác, đó chính là lúc họ đang tiêu trừ nghiệp quả một cách nhanh chóng nhất. Đi qua một đoạn đường gập ghềnh để trả sạch nợ nần, phước báu mới có chỗ để động lại vững bền. Tự như bầu trời sau cơn mưa, giông mới thực sự quang đãng và xuất hiện cầu vồng. Sự thật thứ ba, nghịch cảnh chính là lò luyện đặc biệt được thiết kế dành riêng cho những linh hồn mạnh mẽ. Cổ nhân có câu, vàng thô phải qua lửa đỏ mới thành vàng ròng, ngọc quý phải qua mài dũa mới sáng trong. Một người có tâm hướng thiện sâu sắc thường được vũ trụ thử thách bằng những bài thi khốc liệt hơn người bình thường. Những giông bão cuộc đời không phải đến để dìm chết bạn, mà để kiểm tra xem sự lương thiện của bạn là bản tính tự nhiên vững vàng, hay chỉ là sự ngây thơ chưa từng va vấp. Chỉ khi bị đẩy vào những hoàn cảnh ngặt nghèo nhất, bị phản bội bởi những người mình tin tưởng nhất, mà bạn vẫn giữ được ngọn lửa tử tế trong tim. Lúc đó sự lương thiện mới đạt đến độ chín mùi. Nó không còn là sự yếu đuối, mà đã nâng cấp thành sự thấu suốt, bao dung. Một thứ sức mạnh nội tâm kiên cường, có thể che chở và nâng đỡ cho rất nhiều mảnh đời khác. Có một vị thiền sư ngồi thiền bên bờ suối, chợt thấy một con bọ cạp bị rơi xuống nước và đang cố gắng giãy giụa trong tuyệt vọng. Thấy vậy, thiền sư liền đưa tay ra vớt nó lên. Nhưng ngay khi vừa chạm vào, con bọ cạp theo bản năng đã đốt một phát đau điếng vào tay ông. Vị thiền sư đau đớn rụt tay lại, con bọ cạp lại rơi xuống nước. Không ngần ngại, ông lại tiếp tục đưa tay cứu nó, và một lần nữa lại bị nó đốt đến sưng tấy. Một người tiều phu đi ngang qua thấy vậy liền can ngăn: "Thưa thầy, nó là loài vật máu lạnh, bản tính của nó là đốt người, sao thầy lại dại dột hy sinh bản thân để cứu một kẻ không biết ơn như thế?" Vị thiền sư mỉm cười chịu đựng cơn đau, nhìn người tiều phu rồi điềm tĩnh trả lời: "Bản tính của bọ cạp là đốt, còn bản tính của ta là lương thiện. Làm sao ta có thể vì bản tính của nó mà thay đổi bản tính của mình?" Nói rồi, ông nhặt một cành cây khô gần đó, nhẹ nhàng vớt con bọ cạp lên bờ một cách an toàn. Câu chuyện này chính là lời giải mã sâu sắc cho lý do người tốt gặp nghịch cảnh. Người xấu dùng cái ác để đối xử với thế giới, đó là bài toán của họ. Còn người tốt, dù bị tổn thương, vẫn chọn giữ vững lòng lành. Nghịch cảnh giống như những vết đốt đau đớn kia, nó không đến để hủy hoại chúng ta, mà là bài kiểm tra bản lĩnh để xem ta có vì sự tàn nhẫn của dòng đời mà đánh mất đi bản tính cao đẹp vốn có bên trong mình hay không. Phần 3. Sống tốt thôi chưa đủ, hãy sống tốt một cách thông minh. Đi qua những thăng trầm và hiểu rõ nguồn cơn của mọi khổ đau, chúng ta nhận ra một bài học đắt giá. Lương thiện là một sự lựa chọn tự nguyện, nhưng hãy để sự lương thiện của bạn đi kèm với một chút sắc bén. Sống tốt không đồng nghĩa với việc biến mình thành một chiếc thảm lau chân để người khác tự do giẫm đạp, cũng không phải là việc chịu đựng mọi bất công trong im lặng rồi tự gặm nhấm nỗi đau. Sự tử tế chân chính phải là sự tử tế có trí tuệ dẫn đường. Đã đến lúc bạn cần phải thay đổi tư duy, học cách yêu thương bản thân mình trước khi giang tay bao bọc thế giới ngoài kia. Nếu chính bạn còn đang rướm máu và kiệt quệ, bạn chẳng thể thắp sáng hay giúp đỡ được cho bất kỳ ai. Hãy dũng cảm nói không với những đòi hỏi vô lý. Hãy biết từ bỏ những mối quan hệ độc hại, chỉ biết hút cạn năng lượng của bạn. Và hãy học cách đặt lòng tốt vào đúng người, đúng thời điểm. Nghịch cảnh có thể làm bạn tổn thương, nhưng nó không có quyền định đoạt giá trị con người bạn. Đừng vì những sự bất công nhất thời của cuộc đời mà đánh mất đi bản tính lương thiện vốn có.
bởi vì đó chính là tài sản trân quý nhất, là chiếc la bàn giúp bạn không bị lạc lối giữa đêm đen. Hãy nhìn những thử thách đã qua như những bài học trưởng thành cần thiết. Khi bạn sống tốt một cách thông minh, biết tự bảo vệ mình và giữ vững một tâm hồn trong sạch, bạn sẽ thấy tâm mình an nhiên trước mọi sóng gió. Cây bồ đề muốn che bóng mát cho đời thì bộ rễ của nó phải cắm thật sâu, thật vững chắc vào lòng đất để hút chất dinh dưỡng và chống chọi với bão giông. Sự tử tế của bạn cũng vậy, nó cần một điểm tựa vững vàng của lý trí để luôn tỏa sáng một cách rực rỡ và bình yên nhất. Mong bạn luôn kiên cường, giữ trọn vẹn lòng lành nhưng cũng đầy bản lĩnh để làm chủ vận mệnh của chính mình. Ngày xưa, có một cái cây cổ thụ rất lớn mọc ở rìa làng. Cây có tán lá rộng che bóng mát, quả ngọt trĩu cành và một tấm lòng vô cùng nhân hậu. Thấy dân làng đi làm đồng vất vả, cây bảo: hãy hái quả của tôi mà ăn cho đỡ đói. Khi mùa đông đến, người dân thiếu củi, cây lại bảo: hãy chặt bớt những cành khô của tôi về sưởi ấm. Dần dần, người dân trong làng coi sự hy sinh của cây là điều hiển nhiên. Họ bắt đầu chặt cả những cành tươi, bóc vỏ cây để làm thuốc, thậm chí đục khoét thân cây để lấy gỗ quý. Cây cổ thụ đau đớn lắm, nhưng vì bản tính thương người, nó cứ im lặng chịu đựng và tiếp tục cho đi. Cho đến một ngày, cây chỉ còn lại một cái gốc trơ trọi, mục nát và không còn chút sức sống nào. Khi bão lớn tràn qua, cây đổ rạp xuống. Người dân không còn bóng mát, không còn quả ngọt và họ cũng bỏ mặc cái gốc cây ấy đi. Có một vị đạo sĩ đi ngang qua, nhìn thấy cảnh tượng ấy liền thở dài xót xa. Ngươi có lòng tốt nhưng lại thiếu đi trí tuệ để bảo vệ chính mình. Ngươi cho đi tất cả mà không giữ lại chút gốc rễ, để rồi khi ngươi kiệt quệ, ngươi chẳng còn năng lượng để giúp đỡ ai nữa, và bản thân ngươi cũng trở thành một bi kịch. Câu chuyện của cây cổ thụ là lời cảnh tỉnh mạnh mẽ cho những ai đang sống tốt một cách mù quáng. Muốn yêu thương người khác, trước hết chúng ta phải có năng lực bảo vệ và nuôi dưỡng chính mình. Sự tử tế mà không có ranh giới, không có sự sắc bén của lý trí thì chẳng khác nào tự chuốc lấy khổ đau và biến lòng tốt của mình thành công cụ cho người khác lợi dụng. Sự thật là người tốt thường cô đơn, và sự cô đơn ấy không phải vì họ bị thế giới ruồng bỏ, mà bởi họ tự chọn một lối đi riêng, một lối đi đòi hỏi sự dũng cảm và lòng tự trọng quá lớn. Khi bước qua những năm tháng tuổi trẻ, va vấp đủ nhiều với dòng đời vạn biến, ta mới thấu một thực tế tàn nhẫn. Người càng sống tử tế, càng biết nhường nhịn và nghĩ cho người khác, thì lại càng dễ rơi vào trạng thái cô độc. Tại sao lại như vậy? Trước hết, người tốt cô đơn vì họ mang một trái tim quá nhạy cảm và bao dung. Trong một xã hội mà sự thực dụng và ích kỷ đôi khi lên ngôi, người tốt lại chọn cách hành xử bằng sự chân thành, thẳng thắn. Họ chưa từng dám làm tổn thương một chiếc lá, lúc nào cũng nhận phần thiệt về mình, nhận hết trách nhiệm để người khác được an yên. Thế nhưng, lòng tốt không có răng nanh sẽ trở thành miếng mồi cho sự lợi dụng. Khi họ trao đi trọn vẹn chân tình, nhưng nhận lại chỉ là sự quay lưng, phản bội trong tình cảm hay trắc trở trong công việc, họ buộc phải thu mình lại. Họ cô đơn trong chính nỗi đau đớn của sự đổ vỡ niềm tin bên trong. Tự hỏi, trong những đêm dài thanh vắng, chẳng lẽ mình đã sai rồi sao? Sống tốt thực sự là một cái tội. Thứ hai, sự cô đơn của người tốt đến từ sự chọn lọc kỹ lưỡng trong các mối quan hệ. Người lương thiện không thể hòa tan vào những cuộc vui xã giao hời hợt, không biết nịnh nọt để mưu cầu lợi ích, cũng không thể giả tạo để vừa mắt số đông. Họ thà chọn một mình, giữ cho tâm hồn vẹn nguyên, sự trong sạch, còn hơn là chen chúc trong những mối quan hệ độc hại, bằng mặt không bằng lòng. Sự cô độc này thực chất là một sự thanh lọc đầy kiêu hãnh. Tuy nhiên, nếu nhìn sâu vào mật mã vận hành của cuộc đời, sự cô đơn không phải là hình phạt dành cho người tốt. Đó là khoảng lặng cần thiết để họ đối thoại với chính mình. Đi qua giông bão tai ương từ trên trời rơi xuống, người tốt sẽ nhận ra rằng sự tử tế không phải là điểm yếu, mà là một lựa chọn bản lĩnh. Vàng thật thì cần lửa đỏ. Đi qua tận cùng của cô đơn và nghịch cảnh, họ không còn ngây thơ mong cầu thế giới đối xử tốt lại với mình, mà họ tự học cách bao dung với chính mình, trở thành chỗ dựa vững chắc nhất cho bản thân. Người tốt có thể cô đơn trên hành trình của họ, nhưng đó là sự cô đơn tự tại, một trạng thái tĩnh lặng đầy sức mạnh để họ tiếp tục tỏa hương,
sống đẹp và kiên định với lối sống thiện lương mà mình đã chọn. Trong một khu phố nhỏ, có một người thợ sửa giày câm. Suốt mấy chục năm qua, ông luôn nhận sửa miễn phí cho những đứa trẻ nghèo, người già neo đơn và lặng lẽ quét dọn con hẻm sau mỗi ngày làm việc. Ai cần gì, ông cũng giúp, ai thiếu tiền, ông cũng cười xòa cho qua. Sống hiền lành như một chiếc lá, ông chưa từng làm tổn thương ai. Thế nhưng, cuộc đời trớ trêu lại dội những gáo nước lạnh vào sự lương thiện ấy. Một ngày nọ, một chiếc xe máy đắt tiền dừng cạnh tiệm của ông bị mất trộm. Người chủ xe, kẻ từng được ông giúp đỡ rất nhiều lần, lại nhẫn tâm chỉ tay vào ông và hoài nghi ở đây chỉ có ông ngồi cả ngày, không ông lấy thì ai. Những người xung quanh, thay vì minh oan, lại chọn cách im lặng hoặc hùa theo chỉ trích. Đêm đó, bước chân về căn phòng trọ tối tăm, sau một ngày dài mệt mỏi, người thợ già ôm lòng ngực nghẹn ngào. Sự đau đớn lớn nhất không phải là tiếng oan ức, mà là sự đổ vỡ của niềm tin bên trong. Ông tự vấn, sống tốt, sống nghĩ cho người khác thực sự là một cái tội sao? Ông rơi vào trạng thái cô độc lạc lõng, cảm thấy thế giới này đang quay lưng lại với mình. Nhưng vài ngày sau, tên trộm thật sự bị bắt. Người chủ xe hối hận mang giỏ trái cây đến xin lỗi, nhưng tiệm giày đã đóng cửa. Người thợ già đã chuyển đi nơi khác. Sự cô đơn của ông không phải vì ông yếu đuối, mà vì ông chọn cách rời đi để giữ trọn vẹn sự tử tế trong tâm hồn. Người tốt có thể cô đơn, nhưng đó là sự cô đơn đầy kiêu hãnh của một đóa hoa, thà lặng lẽ tỏa hương, chứ không cam lòng hòa tan vào giông bão cuộc đời. Có bao giờ, sau một ngày dài làm việc mệt nhoài, bạn trở về nhà, đối diện với 4 bức tường và cảm thấy một nỗi tủi thân vô hạn dâng lên trong lòng? Bạn nhận ra mình luôn sống tử tế, luôn nhường nhịn, lúc nào cũng nhận phần thiệt về mình và nghĩ cho người khác trước tiên. Vậy mà, cuộc đời ngoài kia dường như quá tàn nhẫn. Giông bão cứ hết lần này đến lần khác gõ cửa, để lại cho bạn một trái tim đầy vết xước và một nỗi cô đơn lạc lõng đến cùng cực. Bạn bắt đầu hoài nghi và tự vấn, chẳng lẽ sống tốt, sống bao dung thực sự là một cái tội trong thời đại này? Xin đừng vội buông xuôi, và cũng đừng để sự bất công ấy gặm nhấm đi nét đẹp trong tâm hồn bạn. Hãy dừng lại một chút, thả lỏng bờ vai đang trĩu nặng, áp lực và lắng nghe lời an ủi này. Sống thiện lương chưa bao giờ là sai cả. Những thiệt thòi bạn đang gánh chịu hôm nay không phải là hình phạt, mà là những thử thách để tôi luyện nên một bản lĩnh kiên cường. Vàng thật thì cần lửa đỏ, đi qua tận cùng của bão giông mới nhìn thấy được quả ngọt. Vũ trụ này luôn vận hành theo những mật mã rất riêng. Lòng tốt của bạn có thể bị người khác phụ bạc, nhưng trời xanh không bao giờ phụ người hiền. Những gì bạn trao đi bằng sự chân thành, sớm muộn gì cũng sẽ được bù đắp bằng những an yên sâu thẳm trong tâm hồn. Thay vì oán hận hay thu mình vào vỏ ốc của sự cô độc, có một cách chữa lành diệu kỳ nhất cho chính bạn. Đó là hãy tiếp tục kiến tạo phước báu cho cuộc đời bằng sự lắng nghe và sẻ chia. Khi bạn sẵn sàng ngồi lại, lắng nghe bằng cả con tim không định kiến, bạn đang xoa dịu đi nỗi đau của một ai đó cũng đang cô đơn giống như mình. Một lời động viên kịp thời, một ánh mắt thấu cảm, hay một cái ôm siết chặt giữa dòng đời vạn biến này chính là liều thuốc bồi đắp công đức lớn lao nhất. Tạo phúc không cần phải là điều gì quá vĩ đại, nó nằm ngay ở cách bạn dùng chính sự tổn thương của mình để bao dung và nâng đỡ những tâm hồn đồng điệu. Khi bạn dang tay sưởi ấm cho người khác, bạn cũng đang tự chữa lành cho chính trái tim mình. Bạn không hề cô độc trên hành trình này, bởi vì sự tử tế của bạn luôn có một sức mạnh vô hình kết nối những người chân thành lại với nhau. Nếu đêm nay bạn vẫn đang trằn trọc với những nỗi niềm chưa thể nguôi ngoai, hãy để lại một dấu chấm dưới bình luận nha. Chúng ta ở đây để lắng nghe, sẻ chia và cùng nhau đi qua những ngày giông bão. Đêm đã về khuya, vạn vật đang chìm vào giấc ngủ sau một ngày dài ngược xuôi bận rộn. Bạn đã vất vả nhiều rồi, giờ là lúc hãy gác lại mọi muộn phiền, buông bỏ hết những thiệt thòi, bất công ngoài kia để trả lại sự thảnh thơi cho tâm hồn. Sống thiện lương là một hành trình gian nan, nhưng trời xanh có mắt, phước báu của bạn vẫn luôn được tích lũy từng ngày. Hãy mỉm cười nhẹ nhàng, ôm lấy chính mình và tự ban cho bản thân một lời khen ngợi vì đã luôn sống đẹp, sống trọn vẹn nghĩa tình. Ngay lúc này, xin chúc bạn có một giấc ngủ thật an nhiên, ngon giấc và gặp những mộng lành.
Mong rằng ngày mai khi thức dậy, tâm bạn sẽ sáng, lòng bạn sẽ an và đón nhận thêm nhiều điều may mắn, hạnh phúc. Nếu bạn yêu thích những thông điệp chữa lành và muốn tìm kiếm một nơi để gửi gắm tâm hồn, tìm lại sự thanh tịnh giữa dòng đời vạn biến, xin mời bạn hãy nhấn nút đăng ký kênh Phật Pháp Giác Ngộ. Sự đồng hành của bạn chính là niềm động viên to lớn để kênh tiếp tục lan tỏa những giá trị tốt đẹp, hướng con người đến bến bờ của bình an và trí tuệ. Trước khi khép lại đôi mi để chìm vào giấc ngủ, chúng ta hãy cùng nhau gieo một hạt giống lành, gửi năng lượng bình an đến cho bản thân và gia đình bằng cách để lại lời nguyện cầu Nam Mô A Di Đà Phật ngay dưới phần bình luận nhé. Chúc bạn một đời an yên, vạn sự cát tường.